Xin chào anh em nhé. Số bên em vừa về là nhái hơi Zulu. Nhái hơi Zulu là bợ rùa. Body của nó là 30mm. Là nặng của nó là nặng 6g nhé anh em nhé. Đấy, bên em có về là 5 màu. 6 màu. Đấy, anh em nào chọn màu nào thì anh em bấm vào giỏ hàng giúp bên em nhé. Và bên em giá cực kỳ là rẻ thôi anh em ạ. Anh em nào quan tâm thì anh em bấm vào giỏ hàng giúp bên em nhé. Em xin cảm ơn ạ.